Chào các bác anh chị em và các bạn. Đây là cái bánh mà mình khuyên được yêu cầu rất là đông luôn của một số các chị em. Đó là bánh mì cà phê. Bánh giòn bên ngoài, bên trong thì mềm xốp thơm ngon. Bánh có tên là Papa Roti. Mình sẽ không cần nhồi bột và nướng trong nồi chiên không dầu. Bây giờ cùng bắt đầu làm bánh này với mình khuyên nha. Cái lớp cà phê giòn thiệt giòn luôn. Ngon chưa? Ơi nè, thơm ơi là thơm. Cà phê hòa tan. Bột mì nên chọn bột mì đa dụng, tức là bột mì số 11. Bơ, dầu ăn, sữa tươi không đường, men này là men không cần kích hoạt, muối, đường, nước. Ở nơi khí hậu nóng thì mình lấy nước đá lạnh, tức là mình cho nước nè, mình cho cục nước đá vô để cho làm lạnh. Còn ở nơi khí hậu lạnh thì mình lấy nước ở nhiệt độ thường. Nhân thì mình có bơ hoặc là phô mai hoặc là sô cô la, cái nào cũng được. Trứng, mình khuyên sẽ để cụ thể nguyên liệu cho từng phần, bởi vì bánh này nó có 3 phần. 20g bơ, mình làm chảy ra. Phần bơ còn lại mình để vào trong tủ lạnh, chút nữa mình làm nhân. Mình cho vô lò vi sóng để 20 giây hoặc là chế nước sôi bên ngoài cái tô. Sau đó đậy lại và để chảy bơ. Anh chị em và các bạn nhìn link thành phần nguyên liệu mình khuyên để trên màn hình. Nước với sữa này tùy thuộc theo loại bột của mình cũ hay mới. Bột cũ nó hút nhiều hơn là bột mới. 20g bơ mình đã làm tan chảy lúc nãy. 5g men tùy theo mùa, ví dụ như mùa lạnh thì anh chị em và các bạn cho 5g, mùa nóng mình cho 4g, hoặc là ở nơi khí hậu nóng anh chị em và các bạn cho 4g. Trước tiên mình cho đường, nước, sữa, sau đó quậy cho tan, rồi cho men. Mình lắc cho cái men nó ẩm nè, sau đó cho bơ. Chị em mình cũng có thể để chút xíu để thử cái men của mình nó có hoạt động hay không đó. Nếu mình thấy nó nổi như gạch cua rồi thì cho bơ vô. Cho dầu ăn, cho bột, cuối cùng là cho muối. Mình chia sẻ cái cách không cần nhồi. Giống như hôm trước mình khuyên chia sẻ cách làm bánh mì Việt Nam không nhồi. Anh chị em và các bạn lưu ý kỹ thuật gấp bột. Nếu như mình thấy nó ướt quá thì có thể cho thêm bột khô. Bột cũ thì nó hút nhiều nước hơn là bột mới. Cũng như là tùy theo cái nhiệt độ của cái phòng ở của mình á, cái thời gian ủ nó cũng khác nữa. Và cái lượng nước cho vô cũng khác. Ví dụ như mình ở cái nơi mà nóng á, thì mình cho ít chất lỏng hơn là nơi ở khí hậu lạnh, bởi vì khí hậu lạnh nó sẽ khô. Mình khuyên để rằng anh chị em và các bạn chú ý khi trộn xong mình thấy nó ướt như vậy, mình lấy bột lên mà mình múc lên không có được á, tức là nó quá ướt, thì mình cho một xíu bột khô, thêm 5g, rồi mình trộn lại nè. Chỉ cần 5g bột thôi là một muỗng cà phê đó, thì mình đã múc cái bột lên được. Thì như vậy là được, tức là mình lấy cái này múc lên vậy là mình thấy nó được nè. Rồi cho một xíu dầu ăn, sau đó láng đều cái chậu, chỉ cần 5ml dầu ăn thôi. Cho bột xuống, mình làm cho bột nó ướt cái mặt. Lấy thau nước nóng ấm, mình nhúng cái khăn, nước này khoảng 60 độ C. Sau đó mình vắt ráo, phủ khăn mình đậy lại, và để tốt nhất là nhiệt độ mình ủ 30 độ C. Mình sẽ để trong vòng 15 phút. Lò mình mở lên và để nhiệt độ 160 độ C, tức là 320 độ F. Mình làm nóng lò khoảng 30 độ C, tức là mình để khoảng 1 hoặc là 2 phút. Sau đó tắt lò đi, rồi mới cho cái thau bột này vô trong đây. Đóng kín nắp lò lại mình ủ. Lưu ý là không mở lò. Sau 15 phút, anh chị em và các bạn sẽ lật bột ngược trở lại.
Nếu như mình cho nhiều dầu quá thì nó cũng sẽ giảm cái độ nở của men. Rồi mình gấp nè, gấp như vậy. Cứ từ ngoài vô nha, cho đến khi mình không có gấp được nữa thì nắm lại, rồi lật ngược trở lại. Tiếp tục làm cho cái khăn nóng ẩm trở lại rồi đậy lại nữa. Mình để thêm 15 phút. Cho bột nghỉ lần 2. Sau 15 phút lần 2 mình lại lật bột lên. Và lúc này mình đã thấy khỏi cần nhồi, dai giống như là bột đã nhồi. Rồi mình cũng gấp bột giống như lúc nãy luôn. Rồi cũng mang ủ. Và cũng nhớ khăn ẩm cho vô trong lò nướng, nhiệt độ khoảng 30 độ C. Tiếp theo mình làm cái phần bột để cho lên trên mặt bánh. Bơ mình để ra đây cho mềm và cắt nhỏ ra cho nó nhanh mềm. Lưu ý là bơ này là bơ mềm nhưng mà không có được chảy. Nếu mà chảy lại chút xíu nữa nó sẽ tách bơ thì nó sẽ không có giòn. Cái trứng mình đánh ra cho tan. Đây là thành phần nguyên liệu anh chị em và các bạn nhìn lên để mình chuẩn bị cho cái vỏ bánh giòn bên ngoài. Mình cho vào đây 10 ml nước nóng để hòa tan cái cà phê. Sau đó đánh bằng tay hoặc là bằng máy cũng được. Bơ lúc này nó mềm và khi đánh anh chị em và các bạn thấy nó dính vào nè. Như vậy là được. Còn nếu như mình đánh mình thấy cái bơ nó chảy luôn, mình cần phải cho nó vô trong tủ lạnh. Rồi mình cho đường, đánh bơ chung với đường. Khi mình đánh thấy nó dính như vậy là bình thường đó. Rồi mình cho trứng. Mình sẽ đánh một hồi cho nó bong lên. Đánh cho đến khi nó thành ra giống như vậy. Mình cho bột rây vô. Cho một nhúm muối vô luôn. Trộn vậy. Và không cần trộn lâu. Cái nước cà phê lúc này nó nguội. Anh chị em và các bạn mới cho vô. Thơm quá. Và mình trộn đều thôi. Sau khi trộn xong, anh chị em và các bạn thấy nó ở cái dạng vậy, không được chảy như vậy nè. Cho vô túi bắt bông kem hoặc là cái bao ni lông đều được. Mình cho vào trong tủ lạnh. Sau khi mình ủ 25 phút, anh chị em và các bạn thấy nó nở lên nè. Để thử bột, mình cho một chút xíu bột khô vô chính giữa. Sau đó thì mình lấy cái ngón tay, mình chĩa vô. Nếu như mà mình thấy nó đàn hồi, tức là bột chưa được. Còn mình chỉ mình thấy nó lủng luôn nè. Như vậy thì được rồi, đủ thời gian ủ rồi. Mình cho một xíu dầu ăn ra mặt bàn. Thoa mặt bàn. Mình khiêng lấy lên trên chị em và các bạn thấy cái bột nó nở nè. Như vậy là được. Rồi bây giờ mình cũng gấp bột và cân rồi chia tùy theo mình thích làm mấy cái, nhưng mà trước khi làm thì nhớ ép cho nó ra hết cái bọt khí ở trong đây nha. Mình cân bột được ở đây là 566 gram. Mình chia ra thành 8, mỗi cái là 70 gram. Anh chị em và các bạn cầm vậy nè. Chủ yếu là mình làm cho cái mặt này nó phẳng.
Em nào chưa quen thì mình để xuống mặt bàn cũng được, nhưng mà cái cách này dễ nhất nè, nhanh nữa. Cầm bột cái mình cuốn vậy, cái mặt bột nó phẳng, nó tròn, cái mình xoay vậy. Sau khi vo tròn xong rồi thì mình mới lấy cái khăn ẩm, cũng cho nó hơi ấm ấm, vắt cho ráo nước. Sau đó mình đậy kín lại và để trong đây cho 10 phút cho nó nghỉ. Nhân bơ hoặc là sô cô la hoặc là phô mai. Mình làm hai loại, đó là phô mai mozzarella với lại bơ. Mỗi viên bơ mình lấy khoảng 5 gram. Hôm nay mình sẽ làm 4 viên bơ và 4 viên phô mai. Phô mai mình ninh vo tròn lại và lấy khoảng 12 gram. Ở nơi khí hậu nóng thì chỉ cần nghỉ 5 phút là được. Bởi vì nếu mình nghỉ lâu quá thì chút nữa cái bánh nó lại nở ra, cái nó ra những cái bọt bong bóng khí nhiều. Quay lại cái nào lúc nãy mình đã vo tròn trước thì bây giờ mình lấy ra nè. Cũng cho một chút xíu dầu ăn bên dưới. Lấy tay dàn ra. Mình để cái bột xuống. Dàn ra hoặc là cho lên tay. Anh chị em và các bạn kéo từ ngoài vô. Tức là cái bước gập bột này giúp cho cái mặt của bột phía bên dưới nó phẳng ra, chút cái bánh nó sẽ đẹp hơn. Và nhớ bóp để những cái bọt bong bóng khí nha. Rồi vo tròn vậy, cố gắng làm cho cái mặt bột nó phẳng để chút nó nở tốt. Rồi như vậy. Rồi cũng nhớ cái viên nào mình vo tròn trước, chút xíu nữa mình sẽ cho nhân vào trước. Và lần này mình chỉ cần để khoảng 5 phút thôi. Có nghĩa là sau khi mình vo tròn xong rồi quay lại, cái nào vừa vo xong là mình sẽ tiếp tục cho nhân vào liền luôn. Cái bột mình để như vậy, bơ mình cho vô, mình để lên lòng bàn tay, ấn cái bơ này xuống, mình sẽ cho nó một chút xíu muối, rồi ghép lại. Lưu ý là ghép cẩn thận không để chảy bơ. Hôm nay mình sẽ nướng nồi chiên không dầu, thành thử mình sẽ lót giấy, sau đó mình cho lên một cái khuôn vậy. Mình chỉ nướng được có 4 cái bánh thôi à, nếu mà nhiều quá một chút nữa nó nở, nó sẽ bị đụng. Phô mai mozzarella không cần cho muối, tấm lại thôi. Sau đó cái này mình lấy một cái miếng ni lông folie, cho một xíu dầu để cho nó đừng có dính. Sau đó mình mới đậy kín lại, cho vào trong tủ lạnh, tức là ngăn lạnh 5 độ C. Bởi vì mình nướng cái lò của mình nó nhỏ quá, mình nướng không có hết. Tiếp tục tạo hình. Cái này thì mình sẽ để ở đây. Cũng nhớ là lấy ni lông folie có thoa dầu, mình đậy lên trên. Và lúc này đi làm nóng lò. Khoảng 10 cho đến 15 phút là mình sẽ đi nướng đó. Làm nóng lò ở 175 độ C, tức là 350 độ F trong vòng 10 phút. Lấy cái ngón tay anh chị em và các bạn ấn vô. Nếu mình thấy nó đàn hồi liền đó, tức là chưa được. Còn nếu như mà ấn vô mà nó lủng luôn, tức là mình đã ủ quá giờ. Còn ấn vô nó sẽ đàn hồi từ từ, nó vẫn để lại cái dấu tay nhưng mà nó đàn hồi từ từ, thì lúc đó là đủ thời gian để mà mình cho cái này lên và đi nướng. Khi mình cho cái khay này vô nướng thì cái khay này mình để ra ngoài đây 170 độ C, tức là 340 độ F, mình nướng từ 18 cho đến 20 phút. Anh chị em và các bạn sẽ nướng tầng cuối cùng. Chờ chút xíu thì nó mới giòn cái bên ngoài.
Bây giờ tiếp tục mình nướng cái kia. Thơm quá cô bác anh chị em và các bạn ơi. Nóng. Mặc dù là mình đã gói kỹ nhưng mà cái cục bơ nó cũng có hơi chảy xíu. Thơm lừng luôn, mùi cà phê. Thêm ở đây nữa. Nó nở tưng bừng luôn. Hơi ấm ấm mình ăn là ngon nhất. Wow, ngon chưa? Ơi nè, bên trong có phô mai kéo sợi ra luôn. Đó, ngon chưa? Cái bột bánh nó xốp thiệt là xốp luôn, mềm và có độ dai, nóng hổi. Còn cái lớp cà phê bên ngoài thì nó giòn. Mình ăn nghe có độ giòn luôn nè. Tuyệt vời. Từ nay thì nồi chiên không dầu mình cũng làm được bánh. Bánh mì xốp mềm, không cần nhồi bột. Đó, ngon chưa nè. Thơm lừng văng bếp cho mình luôn. Bánh mì cà phê Papa Roti. Anh chị em và các bạn thấy thích thì vô bếp và làm cho gia đình. Mình khuyên chúc nhà có bánh ngon. Và xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Tối qua mình ăn không hết. Sáng hâm lại cũng 170 độ C trong vòng 7 phút. Wow, giòn chưa? Hâm lại nằm cũng giòn quá chừng luôn á. Đó, ngon chưa? Nó rớt đập xuống luôn.